Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh sẽ tiếp tục kể cho các bạn nghe một câu chuyện cổ tích rất ý nghĩa về Tự tích trầu cau. Ngày xưa, ở một ngôi làng ven sông, có một gia đình quý tộc với hai anh em. Người anh tên là Tân và người em tên là Lang, giống nhau đến nỗi không ai có thể phân biệt được. Cha mẹ họ yêu thương họ vô cùng và đã nuôi dạy họ rất cẩn thận. Khi cha mẹ qua đời, hai anh em sống cùng nhau, chia sẻ mọi thứ. Một ngày nọ, một cô gái xinh đẹp và hiền dịu tên là Nương đến thăm. Nàng ngạc nhiên vì hai anh em quá giống nhau đến nỗi không thể phân biệt ai là Tân, ai là Lang. Hai anh em, nghịch ngợm và thích thú, đã không nói cho nàng biết. Nhưng khi mặt trời lặn, Tân, người anh, dẫn Nương ra giếng để rửa tay. Anh quỳ xuống và đưa cho nàng một hình ảnh phản chiếu rõ ràng dưới nước, tiết lộ danh tính thật của mình. Nương, ấn tượng bởi sự tử tế và trung thực của anh. Đã yêu anh, họ kết hôn, và trong một thời gian, họ sống hạnh phúc. Tuy nhiên, theo năm tháng, tình yêu của người anh dành cho vợ lớn đến nỗi anh bắt đầu lơ là người em của mình, Lang. Lang cảm thấy bị bỏ rơi và đau khổ, quyết định ra đi. Anh đi bộ nhiều ngày cho đến khi đến một con sông. Kiệt sức và đau buồn, anh gục ngã bên bờ và hóa thành một tảng đá. Nương nhận thấy Lang đã biến mất, tràn ngập lo lắng, nàng tìm kiếm khắp nơi, trái tim nàng đau nhói. Khi nàng đến con sông nơi Lang đã biến mất, nàng cũng bị nỗi buồn và sự mệt mỏi lấn át. Nàng ngồi bên tảng đá từng là em chồng mình và hóa thành một dây trầu, những chiếc lá mềm mại của nàng quấn quanh tảng đá lạnh lẽo, cứng rắn. Tân nhận ra sai lầm của mình và đầy hối hận, đi tìm vợ và em trai. Anh tìm thấy tảng đá và dây trầu, và hiểu được điều gì đã xảy ra. Anh dựa vào tảng đá và biến thành một cây cau thẳng, cao vút, cành cây vươn tới bầu trời. Một vị vua nhân từ đi ngang qua, thấy ba hình dạng mới và cảm động bởi câu chuyện về sự tận tụy của họ. Ông ra lệnh mang tảng đá, dây trầu và cây cau về cung điện của mình. Một ngày nọ, ông nếm thử một chiếc lá trầu từ dây trầu với một miếng cau từ cây cau, nhưng nó nhạt nhẽo. Sau đó, ông thêm một ít vôi từ một tảng đá, và ngay khi ông nhai chúng cùng nhau, miệng ông tràn ngập một màu đỏ tươi đẹp. Vua thấy ba thứ này là một, tuyên bố rằng trầu và cau sẽ trở thành biểu tượng của lòng trung thủy vĩnh cửu, tình yêu và tình nghĩa anh em, được sử dụng trong tất cả các lễ cưới và tiệc tùng để tôn vinh sự gắn kết không thể phá vỡ của họ. Bài học truyền cảm hứng. Tự tích này là một bài học vượt thời gian rằng tình yêu thương, lòng chung thủy và tình nghĩa anh em có thể vượt qua sự sống và cái chết. Câu chuyện về Tân, Lang và Nương là một minh chứng đẹp đẽ cho sức mạnh của sự tha thứ và sự hy sinh. Nỗi đau khổ của Lang hóa thành đá, lòng tận tụy của Nương hóa thành dây trầu, và sự hối hận của Tân hóa thành cây cau, một biểu tượng vật chất cho sự kết nối vĩnh cửu của họ. Truyền thuyết nhắc nhở chúng ta rằng các mối quan hệ là kho báu quý giá nhất của chúng ta, và chúng ta phải trân trọng chúng. Hãy để câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn để nuôi dưỡng những mối quan hệ trong cuộc sống của chính bạn bằng sự quan tâm và chu đáo. Đừng để những hiểu lầm hay hành động ích kỷ cắt đứt sợi dây gắn kết bạn với những người thân yêu. Kho báu lớn nhất mà chúng ta sở hữu không phải là vật chất, đó là những người luôn sát cánh bên ta dù trong hoàn cảnh khó khăn hay thuận lợi. Bằng cách trân trọng lòng chung thủy, tình yêu thương và tình nghĩa gia đình, bạn sẽ xây dựng một di sản tồn tại mãi mãi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.